Thank you very Okay. much to HTC and the organizing committee to allow me to share with you today on the talk on lung cancer and breast cancer. Bác sĩ gửi lời chào đến tất cả mọi người đang theo dõi chương trình ngày hôm nay và cũng như cảm ơn MHTC đã hỗ trợ cho cái chương trình này. Đây cũng là một trong những cái lần hiếm hoi mà Danny được trò chuyện với bác sĩ, và lát nữa thì bác sĩ sẽ chia sẻ một cái slide nói về những cái kiến thức thông tin về ung thư phổi và sau đó là về ung thư vú, và chúng tôi sẽ mời anh Thanh sẽ là người phiên dịch cho buổi ngày hôm nay. Dear doctors, Daisy the translator will come in and start to do the translation for you, especially on the slide. Can you open the slide from your side there? So, good afternoon again, everyone. Good afternoon and many thanks to the Malaysian Health Tourism Cooperation and the organizing committee to allow me to say and share a few words with you all about lung cancer and breast cancer, which will be the two main topics that I will be talking to you all about. Now, this time, the teleconference that we are having is actually very, very different from many other conferences that we may have been having because of two things. One, we are doing this on the live streaming, and two, this is a difficult time to share for everybody having to deal with COVID-19. But nevertheless, hôm nay tôi rất là một lần nữa tôi xin chào và tôi rất là cảm ơn các quý công ty đã tổ chức một cái cuộc livestream ngày hôm nay. Hôm nay chúng tôi cũng rất hân hạnh để chia sẻ về những thông tin về cái ung thư phổi cũng như là ung thư vú. Và hôm nay cái buổi nói chuyện hôm nay có hai cách một chút, bởi vì hai lý do. Thứ nhất là chúng ta sẽ stream live trực tiếp, và thứ hai đó là do cái Covid. So we talked about lung cancer first, and then we'll talk about breast cancer. More importantly, that these slides that I will be sharing with you all, it's quite superficial. That we'll be talking in general about lung cancer. Then we'll be talking about breast cancer quite in general, but will be one or two things which are more specific. Và hôm nay chúng tôi sẽ nói về hai cái chủ đề. Chủ đề thứ nhất là nói về cái ung thư vú, và thứ hai là chúng ta sẽ nói về cái ung thư phổi. Và sau đó chúng ta sẽ có thể đi vào chi tiết hơn. Right. So lung cancer, as we all know, it's the most frequently diagnosed cancer, followed with female breast cancer and also colorectal cancer worldwide. Ung thư phổi thì chúng ta đã biết là một cái bệnh được chẩn đoán nhiều nhất, nó chiếm khoảng 11%, và sau đó là cái ung thư vú ở phụ nữ là chiếm 11,6%. So lung cancer is the leading cause of cancer death at about 1.7 million, followed by colorectal and then stomach cancer worldwide. Đối với bệnh ung thư phổi là một cái bệnh nguyên nhân hàng đầu gây dẫn tử vong, thì nó chiếm là 1.74 triệu người, chiếm là 18.4%. Sau đó là ung thư đại trực tràng chiếm 9.2% và ung thư dạ dày chiếm 8.2%. About 80% of lung cancer deaths are a result from tobacco smoking, right? Smokers exposed to radon and asbestos are even higher risk. Khoảng 80% nguyên nhân tử vong do bệnh ung thư phổi đó là do cái sự hút thuốc quá nhiều, và những cái người mà hút thuốc á, sẽ bị phơi nhiễm với những chất khí radon cũng như là những cái amian, thì sẽ có cái chiều hướng nguy cơ cao hơn. And on our left side, we see the number of cases in 2018 of all ages in lung cancer. Các bạn có thấy trên cái biểu đồ bên phía tay trái của bạn đó là số ca mắc mới vào năm 2018, cả nam lẫn nữ và ở mọi lứa tuổi. The chart on the right show the number of deaths in 2018 for both sexes of all ages. And you can see the lung cancer is almost the same in terms of number of cases for breast cancer.
But on the right side, you'll find that the number of deaths for lung cancer is far higher than breast cancer. Về cái cột bên tay phải thì nói về cái tỷ lệ tử vong chết vào năm 2018 gồm có nam và nữ và ở mọi lứa tuổi. Bên phía tay trái chúng ta thấy là cái số ca mắc mới bệnh ung thư phổi và ung thư vú đó thì gần bằng nhau, nhưng mà đối với cái tỷ lệ tử vong bên cột phía tay phải thì chúng ta thấy là cái tử vong do ung thư phổi thì cao rất là nhiều lần so với cái bệnh ung thư vú. What it simply means that although you have a large number of cases of lung cancer, but the cases who present are usually quite late, and that's why you find that the number of deaths are higher compared to, for example, breast cancer, where now the treatment can actually improve the outcome of these patients. Cái điều khác nhau đây đó là do khi mà bị ung thư phổi đó thì chúng ta đã không có để ý nhiều bằng khi mà những cái phụ nữ bị ung thư vú thì họ đã để ý nhiều hơn, cho nên chúng ta thấy là tỷ lệ tử vong do cái bệnh ung thư phổi nó tăng cao. Moving on to the next slide. This is just an overview looking at the cancer incidence on the left and mortality on the right. And we look at the bar in red, which I've just highlighted. You find that new cases in Southeast Asia has amount to more than 110,000 cases. Và trong cái slide này chúng tôi sẽ so sánh về cái tỷ lệ mắc ở vùng Đông Nam Á, cũng như bên tay trái là cái tỷ lệ mắc mới và cái bên tay phải là cái tỷ lệ tử vong. Thì chúng ta có thấy cột ở Đông Nam Á thì cái tỷ lệ mắc mới nó chiếm hơn 113.000 ca mới. And the mortality on both sexes, the bar chart showing in red is about 100,000 for both sexes. Và cái tỷ lệ tử vong của nó thì hơn 100.000 người. So it shows you again the number of new cases and the number of deaths. It's almost quite near. In other words, that these patients who have lung cancer usually present late. That's why the outcome is usually quite poor. Như chúng ta thấy là cái tỷ lệ mắc mới và tỷ lệ mắc mới bên phía tay trái đó thì nó gần bằng cái tỷ lệ tử vong bên phía tay phải, cho nên chúng ta thấy là khi mà bị mắc bệnh ung thư phổi đó thì cái tỷ lệ tử vong rất là cao. Moving on to the next slide, it's almost the same, showing you the color of the graph. One is the light purple and the second one is in red. The one in light purple show you the incidence and the one in red show you the mortality. Trong cái slide này nó cũng là cho chúng ta thể hiện là những cái nước khác nhau ở cái vùng Đông Nam Á của mình. Thì cái gạch màu xanh đó là cái tỷ lệ mắc, và cái màu đỏ đó là cái tỷ lệ tử vong. So the incidence for male on the left hand side is close about 35 to 100,000, and then in female, again the bar chart in the light purple, that may be about 10 in 100,000, but you will find the mortality is also quite near to the incidence rate. Thì chúng ta thấy trong cái slide này đó thì tỷ lệ của mắc bệnh ung thư phổi của nam giới á, thì nó chiếm là khoảng 30.000 trên 100.000, và cái tỷ lệ của nữ thì chiếm 10.000 trên 100.000. Right. So we will then go to what are the causes and etiology for lung cancer. Trong cái slide này chúng ta sẽ nói về cái nguyên nhân cũng như là cái căn bệnh học của cái bệnh ung thư phổi. Firstly, from occupation, you have miners, you have heavy metal workers. These are agents, chemicals, or that people who work in this industry can actually have exposure to, and they increase the incidence of lung cancer. Cái hình đầu tiên chúng ta thấy là thứ nhất là do nghề nghiệp, ở những người mà làm việc ở trong những cái hầm mỏ, và cũng như là những cái công nhân mà họ làm với những cái kim loại nặng đó, thì họ sẽ có nguy cơ, bởi vì đây có những cái tác nhân để gây
có thể là dẫn đến nguy cơ bị ung thư phổi. Smoking, that is tobacco smoking, also definitely has a great cause and etiology. And nowadays, you have newer trend of people doing vaping. Và cái việc hút thuốc cũng là một cái nguyên nhân hàng đầu để gây đến cái ung thư phổi. Second hand smoking. Và những người hút thuốc thụ động, đó là những người mà người ta hít phải cái khói thuốc. There are family history who may have lung cancer. Và tiền sử gia đình có người bị bệnh ung thư phổi. Radon gas in our environment, people may actually been exposed unknowingly. Cái thứ hai, cái đó là cái khí ga radon ở trong cái môi trường. Aging, anybody as we get older, your risk of getting any cancer for that matter also increases. Cái đó là tuổi tác, thì đối với những người càng lớn tuổi thì cái nguy cơ bị mắc ung thư càng cao. Other illnesses like chronic obstructive pulmonary disease or tuberculosis can increase the risk of lung cancer. Và một số bệnh khác như là những cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính đó, hoặc là bị bệnh lao, hoặc là những cái bệnh như vậy thì có thể cũng tăng được cái nguy cơ bị ung thư phổi. Pollution, ô nhiễm môi trường, and exposure to radiation also increases the risk of lung cancer. Và nếu chúng ta bị phơi nhiễm với chất phóng xạ thì cũng tăng lên cái nguy cơ bị ung thư phổi. It is important to know that all these are risk factors, and for somebody who can actually get lung cancer, it's usually multifactorial. Cho nên thì một điều quan trọng là chúng ta phải biết được những nguyên nhân có thể dẫn đến cái ung thư phổi mà chúng ta có thể tránh được. If you look at a cigarette that we all sometimes people just pick up unknowingly and smoke. If you look at a stick of cigarette, what are the chemicals that are contained within a cigarette? Bây giờ nếu chúng ta nhìn một cái điếu thuốc lá thì chúng ta có thể thấy là trong một điếu thuốc lá đó có rất nhiều cái hóa chất trong nó. There are at least 12 types of chemicals which are actually harmful to our body. For example, butane is the chemical found in the lighter fluid here on the left hand side. Thì trong điếu thuốc này chúng ta có thể thấy nhất đó là 12 cái tác nhân nguy hiểm có thể gây ảnh hưởng đến sức khỏe chúng ta. Thứ nhất là cái butan khi chúng ta bật cái quạt lửa lên. A cigarette also contains a chemical called cadmium, which is found in batteries. Và cái thuốc này nó cũng chứa cái chất cadmium mà chúng ta có thể là tìm thấy trong những cái cục pin. It has stearic acid, a chemical found using like candle wax. Và cái acid stearic mà nó cũng chúng ta có thể tìm thấy trong những cái sắt tiền cày. Hexamine is a chemical used for barbecue lighter. Thì cái hexamine đó thì cũng chúng ta là cái chất này cũng có nằm trong cái đồ chúng ta bật lửa khi chúng ta mà làm cái nướng thịt đó. Toluene found in industrial solvent. Cái toluene này chúng ta có thể thấy được trong những cái dung môi sử dụng trong công nghiệp. Nicotine is a chemical used in insecticides. Cái chất nicotine này chúng ta cũng thể thấy là họ sử dụng trong cái thuốc trừ sâu. Ammonia is found in toilet cleaner. Và cái ammonia này người ta sử dụng trong cái chất tẩy rửa nhà vệ sinh. Methanol, rocket fuel. Cái methanol thì cũng rất là nguy hiểm, chúng ta có thể dùng trong cái nguyên liệu cho hỏa tiễn, trong nguyên liệu để mà bắn tên lửa. Carbon monoxide, we know the car engine on combustion gives rise to high content of carbon monoxide. Và cái khí CO, carbon monoxide. Arsenic is a poison. Arsen đó là một cái chất độc. Methane is sewer gas. Methane thì chúng ta có thấy là cái khí này thường nó trong những cái cống rãnh. And acetic acid is vinegar. Và acetic đó là giấm. So imagine when you puff a cigarette, all these chemicals go into your lungs, and if you do this repeatedly every day, imagine how much of injury the lung is actually getting. Cho nên khi mà chúng ta hút thuốc đó thì tất cả những cái chất hóa học độc hại này nó sẽ vào phổi chúng ta. Cứ nghĩ đi, mỗi ngày mình đều hút thuốc, mỗi ngày hút thuốc như vậy thì mình sẽ đưa vào cái phổi của mình bao nhiêu chất độc và nó sẽ gây tổn hại như thế nào đến cái phổi của mình. The normal lung which is on your left hand side, and this is the lung of a smoker. Cái chúng ta có thấy là hai cái hình phổi, là một bình phổi bên phía tay trái là cái phổi bình thường và cái bên phía tay phải là do cái phổi của những người mà hút thuốc lá thường xuyên. Lung cancer arises from the healthy cells within the lining of our lungs, the airway, and the cells
over time, after repeated injury by all the chemicals we have listed, can actually change, transform into the non-small cell cancer or the small cell cancer cells. Khi mà chúng ta hấp thuốc như vậy đó thì thông thường nó sẽ bắt đầu từ những cái tế bào mạnh khỏe trước, nhưng mà khi mà nó bị tác động bởi những cái chất độc hại hàng ngày như vậy đó thì nó sẽ phát triển ung thư. Đầu tiên nó sẽ phát triển thành những cái ung thư là những cái tế bào ung thư, tế bào nhỏ, và sau đó là sẽ trở thành những cái tế bào không nhỏ là những cái tế bào lớn. So when the cells change over time, they present as lung cancer. Và khi những cái tế bào mình thay đổi như vậy đó thì nó sẽ dẫn đến cái sự ung thư phổi. So when somebody has lung cancer, what are the signs and symptoms? Thì khi một người nào đó bị ung thư phổi đó, thì họ sẽ có những cái triệu chứng cũng như là những cái dấu hiệu như thế nào? Starting with this cartoon, on the left top hand corner, we have somebody who has chronic cough. Và chúng ta sẽ bắt đầu từ tấm hình bên trái đầu tiên, trên phía góc trái đầu trên cùng đó, thì chúng ta sẽ thấy là một cái người này đang bị ho, một cái ho mãn tính. They may cough out blood. Và họ có thể là ho ra máu. Third picture, they may have shortness of breath. Và tấm hình này thì thấy là những người này bị bệnh khó thở. May be associated with chest pain. Có thể là họ làm cho dẫn đến cái việc bị đau ngực. Because of the narrowed airway, they may have wheezing when they breathe out. Do bị tổn thương như vậy thì cái luồng khí chúng ta khi mà bị hẹp lại, cho nên chúng ta khi mà thở ra thở vào nó sẽ bị khò khè. They may have hoarseness of voice. Và cái giọng của ta cũng có thể bị khàn đi. It means the voice becoming rough. Và làm cho cái giọng của chúng ta bị khàn đi rất là nhiều. They may have recurrent lung infections. Và sau đó nó sẽ làm cho phổi chúng ta sẽ dễ bị nhiễm trùng tái phát. They may have unexplained weight loss. Và dẫn đến cái sự bị mất cân mà chúng ta không biết lý do tại sao. They may have weakness. Và làm cho chúng ta bị yếu đi. Or fatigue. Và làm cho mình bị mệt mỏi. If they are vigilant enough, they may see the fingernails may have this clubbing, called like a big shape fingernails. Trong tấm hình này chúng ta có thể thấy là những cái móng tay nó sẽ bị phình to lên và nó tròn lại. When somebody has the signs and symptoms we mentioned before, for example, if somebody has been cough for 2 weeks and if it doesn't go away, they need to be investigated. They need to see a doctor for it. Thì khi chúng ta đã nói những cái triệu chứng bên trên đó, cho nên khi một cái người nào đó mà họ bị ho và ho dai dẳng kéo dài trên 2 tuần mà vẫn chưa đã hết đó, thì chúng ta phải đi thăm khám với bác sĩ. When you see a doctor, they will do a medical history, a physical examination, and assessing the general performance of the patient. Khi mà mình thăm khám bác sĩ đó, bác sĩ đầu tiên là họ sẽ kiểm tra tổng quát cho mình. X-ray, CT scan, sometimes PET CT scan may also be done. Và họ có thể là chụp X-ray ngực nè, cũng như là chụp CT. Có khi là họ cũng phải tiến hành luôn cả cái PET CT luôn. Blood test from laboratory will also be taken. Và họ cũng có thể là kiểm tra cái men gan. And if a growth is seen, a doctor do what we call as a bronchoscopy. Và có thể là họ sẽ nội soi cả cái khí quản của mình. Bronchoscopy is putting a tube into the airway, and if the doctor can see a growth, a tissue biopsy can actually be taken. Thì cái nội soi này có nghĩa là gì? Là lúc đó thì bác sĩ sẽ đưa một cái ống vào cái đường thở của mình, để qua cái nội soi đó họ có thấy những cái bất thường ở trong cái phế quản của mình và trong phổi của mình. But sometimes you may have a growth that is not near in the center of the airway. It may be located far away from the center part of your lung in the periphery, like a patient we saw 3 weeks ago who had this PET CT scan done. Và thông thường thì không phải là lúc nào cái ung thư nó cũng có thể dễ nhìn là nó nằm ngay cái đường thở của mình đâu. Có khi nó nằm xa cái chỗ cái phế quản của mình. Và cái chuyện này đã xảy ra ở bệnh nhân của tôi khoảng cách đây 2 tuần. Can you see this arrow that I'm moving on the screen? Bạn có thể thấy cái mũi tên mà chúng tôi đang di chuyển không? This is the growth that this patient has on the right side of her lung, and this is the lymph node seen on a PET CT scan, which is now lighted up. Thì cái đây là một cái dấu hiệu mà chúng tôi đã tìm thấy ở bên cái phổi phải, và sau khi chụp cái CT scan thì thấy nó rõ hơn.
And because bronchoscopy is not possible for us to get the tissue, this patient underwent what we call as percutaneous biopsy of this lung nodule. Và thỉnh thoảng thì có khi thì cái nội soi phổi nó không có cho chúng ta kết quả rõ lắm, và có khi chúng ta phải dùng cái sinh thiết, có nghĩa chúng ta phải sinh thiết phổi để mà tìm ra nguyên nhân. This is the image done on a CT scan showing the biopsy. This bright line here, this is the needle that is actually passed through the skin into the lung where the nodule is. Biopsy taking a tissue from this tumor. Ở trong tấm hình này chúng ta có thể thấy là để mà sinh thiết là người ta phải đưa một cái kim, và chúng ta thấy có cái CT scan đưa cái mũi kim này vào để mà đưa vào cái chỗ tế bào bị ung thư đó, để mà lấy ra một cái phần mô nhỏ để đi sinh thiết. This was done very recently on the 27th of October this year. Tấm hình này cũng mới làm đây thôi, vào ngày 27 tháng 10 năm 2020. And this biopsy showed this patient actually have cancer of the lung. Và cái sinh thiết này đã cho kết quả là cái người này bị ung thư. After the biopsy, the tumor look under the microscope so that we know what are the type of lung cancer. Sau khi mà chúng ta sinh thiết xong đó thì chúng ta sẽ đưa mẫu dưới kính hiển vi để mà xem nó là cái loại nó dạng cái dạng ung thư dạng gì. Usually the type of lung cancer we have is called adenocarcinoma. Thông thường thì nó sẽ bị gây ra cái bệnh là ung thư biểu mô tiến. 30% of them are squamous cell carcinoma, 10% are large cell carcinoma, and the others 3% are actually others. Còn phần còn lại thì chúng ta thấy là 30% đó là do cái ung thư biểu mô vảy nè, và 10% là ung thư biểu mô tế bào lớn, và 3% là những phần còn lại. There is another type of lung cancer called as a small cell lung cancer. It comprises 15% of the lung cancer type. Ngoài ra thì cũng có một cái loại ung thư biểu mô ở phổi khác mà chúng ta chiếm 15%, mà chúng ta gọi là ung thư biểu mô tế bào nhỏ ở phổi. Once we have diagnosed that a patient has lung cancer, they do undergo what we call a staging. We want to know what stage the patient has, because the stage helps us to determine the type of treatment that is most appropriate for the patient, and also we know the outlook of this patient. So generally, there are 4 stages in lung cancer. Khi mà chúng ta chẩn đoán một cái bệnh nhân nào đó bị bệnh ung thư phổi đó, thì chúng ta phải xem là bệnh nhân đó đang bị ung thư phổi ở giai đoạn nào để chúng ta có những cái liệu trình điều trị thích hợp. In short, if you only have growth in one side of the lung without spreading to any of the lymph nodes, you are stage 1. Thì nếu ở giai đoạn 1 chúng ta có thể thấy là chúng ta bị chỉ một bên phổi thôi, và nó lưu trú ở một địa điểm. If you have a growth that is more than 2 cm and it begins to involve only the neighboring lymph nodes, you are stage 2. Và nói đối với những cái tổn thương ung thư, cái tế bào ung thư nó nhỏ hơn 2 cm thì đó là giai đoạn 2. Stage 3A, if you have more lymph nodes involvement on the same side of your lung. Ở giai đoạn mà chúng ta gọi giai đoạn 3A đó thì chúng ta thấy là những cái tế bào ung thư này đó nó cũng nằm bên phổi, nhưng mà đã lan xuống những cái vị trí khác. And if stage 3B, if you have lymph nodes involvement on the opposite side of the lung but without involving the lung. Và ở giai đoạn 3B đó thì nó đã lan sang cái phổi còn lại. Stage 4 is when the primary lung cancer has spread to any of these organs. For example, the liver, if it has spread even to the bone or to the brain, any of these areas, if they are involved, we consider them stage 4. Đối với đoạn thứ tư này chúng ta có thể thấy là ngoài cái bị ung thư ở phổi thì cái bệnh này nó cũng di căn qua những bộ phận khác như là ở gan, hoặc là có thể là di căn lên tới não. The importance of staging, essentially, if they are stage 1, these patients are amenable for operation. Thông thường ở giai đoạn 1 thì chúng ta sẽ có thể là giải phẫu được. And the treatment for stage 4
essentially it's only systemic treatment. In other words, operation will not help these patients. Chúng ta thấy ở những giai đoạn đầu thì chúng ta có thể, như giai đoạn 1 chúng ta có thể giải phẫu, nhưng mà khi mà bệnh nhân mà bị ung thư phổi giai đoạn 4 thì chúng ta cái việc mà giải phẫu nó không mang lại cái lợi ích gì cả. Nowadays, in stage 4 lung cancer patient, there are many mutational studies that we do because there are now many drugs being developed to target these tumor cells which express a mutation. Hiện tại bây giờ đối với cái bệnh ung thư phổi đó thì chúng ta sẽ phân chia thành nhiều loại, bởi vì bây giờ chúng ta đã phát triển ra những cái loại thuốc khác nhau, và những cái loại thuốc này có thể hướng đến những cái mục tiêu mà để diệt cái tế bào ung thư đó. So in this busy chart, you will see there are many types of mutation the world over are looking at the same time developing drugs to help with those advanced lung cancer. Thì ở trong cái slide này chúng ta có thể thấy có những cái liệu pháp khác nhau để mà điều trị cho những cái giai đoạn khác nhau. The higher the stage, the outcome of these patients surviving longer becomes poorer. For example, stage 1A patients of cancer of the lung following all modality of treatment has a 5-year survival rate close to 80%. But when you get to stage 4, it becomes a very small percentage of survival at 5 years. Ở đây chúng ta có thể là thấy cái nghiên cứu mà chúng ta theo dõi trong 5 năm đó, thì nếu mà nếu chúng ta bệnh nhân bị mắc ở giai đoạn 1A hoặc 1B thì cái tỷ lệ sống sót của nó sẽ rất là cao. Càng tỷ lệ mà khi chúng ta ở giai đoạn càng về sau đó thì cái tỷ lệ sống sót càng. So although we cannot totally avoid lung cancer, we may reduce the risk by not exposing ourselves to all those possible etiological factors. And the other important thing is early detection helps you to live better and survive lung cancer. Điều này nói là gì? Nói là nếu mà chúng ta cái bệnh phổi của mình đó được phát hiện càng sớm thì cái tỷ lệ chữa bệnh để một khỏi bệnh càng cao. This is just a small chart just showing in an advanced or stage 4 lung cancer. We do a lot of this testing called molecular testing, and they do run into our lab, and we do all these tests to see which are the treatment that is most appropriate specifically for the patient. Ở cái chart nhỏ này chúng ta thấy là cái bệnh phổi đã tiến triển rồi đó, thì chúng tôi đã tiến hành rất là nhiều cuộc thí nghiệm ở trong phòng thí nghiệm để mà tìm ra những cái loại thuốc mà thích hợp nhất cho cái từng giai đoạn, từng cái giai đoạn của bệnh nhân bị ung thư phổi để mang lại cái kết quả tốt nhất. So I thank you for your attention. Cảm ơn các bạn theo dõi. Should we take the question and answer for lung cancer first before we move on to the breast cancer? Các bạn có câu hỏi nào về cái ung thư phổi hay không trước khi chúng ta chuyển sang cái phần nói về cái phần ung thư vú? Okay, doctors, I think it's good that we can turn up the slide series and then we can do some quick questions. Okay, there's a quick question that they ask that they are not they're not a smoker, but they are second-hand smoker. So is it the chance of getting the lung cancer is double by the normal smoker? The second-hand smoker? Yeah. There is a risk nowadays that people are looking at that if you are a second-hand smoker, then if you're constantly being exposed to the cigarette smoking, yes, you actually run a higher risk from somebody who doesn't smoke, or if you're not near to anybody smoking. So constant exposure, even though you are a second-hand smoker, increase your risk of getting lung cancer. Thank you. Bác sĩ có trả lời là những người mà đã từng có, như là bạn Hàm Y có hỏi, là đã từng bị lao phổi và từng hút thụ động, cái này hút thuốc từ nghe cái khói thuốc từ những người khác, thì cái khả năng bị ung thư phổi vẫn có, cao hơn những người mà không hút thuốc cũng như là không có tiếp xúc với cái mùi khói thuốc lá. Nên một trong những cái lý do mà lúc nãy bác sĩ cũng có chia sẻ là cái nguy cơ đến từ hút thuốc rất là cao. Chính vì điều này là mọi người cũng nên lưu ý, cho dù là mình có hút hoặc là mình
đứng gần người hút thuốc đó cũng phải cố gắng né ra. Okay, doctors, they say when you smoke, you can may have a chance get the lung cancers. But how about those ink from like photocopies, papers, ink from the newspaper? Is it is there any chance that one get cancers? I don't think we have any evidence to say that those who work in the printing, newspapers and those exposure to that has actually causing lung cancer. Có nghĩa là chưa có một cái bằng chứng và chưa có một cái ca nào mà bị ung thư phổi xuất phát từ việc là nhiễm từ mực in hoặc là các loại mực trên báo, vân vân. Okay, Doctor, I've still received some questions, but I think we put all the questions to the end. So now you can share the slide of the breast cancer, and all then right. Can we do the translation as before, and from that we can do a Q&A at the end. Thank you. So moving on with breast cancer. Chúng ta sẽ chuyển cái chủ đề là ung thư vú. We have seen this slide. We've seen on the left the incidence of breast cancer, the number of cases. We see that the number of death. Breast cancer is not close to lung cancer because the outcome is very good. Chúng ta có thể thấy đây là những cái ca mắc mới đó. Ở năm 2019 đó, mặc dù cái tỷ lệ cái số rất là nhiều, nhưng mà cái tỷ lệ tử vong cũng trong năm 2018 so với năm 2018 so với cái tỷ lệ cái số nó rất là nó nhỏ hơn là nhiều. Nếu mà chúng ta so với cái phần mà những người bị ung thư phổi thì cái tỷ lệ chết tử vong cao hơn rất là nhiều so với những người bị ung thư vú. So as in lung, we see breast cancer, the tumor cells arises from the ducts or the fat lobules or the lobules that we can see in the breast tissue. Và ở cái ung thư ngực á, thì chúng ta có thể ung thư vú chúng ta thấy đấy là những cái ung thư ngực thường nó sẽ bắt nguồn từ những cái thùy, những cái ống tiết sữa. And the cancer cells can spread by the lymph node to spread to the axillary area. Và những cái tế bào ung thư này nó sẽ theo những cái hạch bạch huyết và có thể dẫn đến đi đến những cái địa điểm như là những cái địa điểm dưới nách. What are the risk factors? Một trong những cái đây là những cái yếu tố nguy cơ. As with lung cancer, we say age. As anybody gets older, the risk of getting breast cancer is also increased. Thứ nhất là về tuổi tác, khi chúng ta càng lớn tuổi vậy đó thì cái nguy cơ mắc bệnh càng cao. If you have a family history of breast cancer, that also will increase your risk. Nếu chúng ta có tiền sử gia đình mà có người mắc bệnh ung thư vú đó, chúng ta sẽ dễ bị mắc bệnh hơn. Of course, if you have prior personal history of breast cancer, it increases your risk. Và dĩ nhiên là nếu mình có cái tiền sử bị mắc ung thư vú trước đây thì nó cũng tăng lên cái nguy cơ. Increase in the hormone estrogen exposure, like for example, early menarche, that means having your first period at an early age, or a late menopause. Hormone replacement therapy increases the risk of somebody getting breast cancer. Và khi chúng ta bị tăng cái sự hấp thụ estrogen đó, ví dụ là chúng ta là những người phụ nữ có kinh sớm, là có nghĩa là có kinh lần đầu tiên á, trong đời là ở cái tuổi còn rất là trẻ. Và thứ hai đó là mãn kinh trễ nè, và sử dụng những cái liệu pháp hormone thay thế, hoặc là chúng ta uống thuốc ngừa thai. Nulliparity, somebody who is married but haven't born any children. Và đối với những người mà phụ nữ mà không có sinh con á, thì họ cũng có tăng cái nguy cơ bị ung thư. Studies have shown first pregnancy after the age of 30 increases the risk of breast cancer. Và theo một cuộc nghiên cứu thì những người phụ nữ mà sau tuổi 30 mới có con lần đầu tiên á, có nghĩa là mang thai lần đầu tiên á, thì cũng tăng cái nguy cơ. Some studies have shown obesity or excessive alcohol consumption can also increase the risk of breast cancer. Trong một số nghiên cứu thì cái chế độ ăn uống cũng như là cách sống, ở đây là thì hoặc là mình uống rượu quá độ thì cũng có dẫn đến nguy cơ cao hơn. Radiation exposure before the age of 40, hoặc là nhiễm phóng xạ trước cái tuổi 40.
Prior benign or pre-malignant breast changes such as in situ cancer, atypical hyperplasia, or radial scar can increase breast cancer. Và có những thay đổi ở ngực của mình khi ví dụ là chúng ta bị tiền ác tính nào, hoặc là khi chúng ta cũng có đang bị mà nó dạng là tăng ở cái ung thư tại chỗ, hoặc là những cái phát triển không điển hình đó, hoặc là những cái sẹo tỏ tia thì nó cũng gây cái nguy cơ cao hơn. What are the presenting symptoms the patient may have? Usually, they will have a lump in the breast, causing breast swelling or enlargement. Một trong những cái triệu chứng mà chúng ta thấy rõ đó là thông thường là người phụ nữ mà họ bị có triệu chứng ung thư vú đó thì có một cái cục, có cái khối u á trong ngực của họ, thông thường nó sẽ sưng hoặc nó sẽ lớn hơn, nó sẽ to dần lên. They may have redness of the breast. Và cái ngực bị đỏ lên. Number 3, pain or itchiness of the breast. Và hình số 3 là thì cái ngực bị đau hoặc là sẽ bị ngứa ngáy. Number 4, they present with thickening of the skin on the breast and ridged or dimpled skin texture like an orange skin, or the French will call it pierre d'orange. Và cái thứ tư đó là cái da của mình sẽ bị dày lên, người ta gọi là dày sừng lên đó, cái da nó sẽ bị dày lên và nó sẽ sần sùi, có những cái làn sần sùi và cái giống như là cái da của một trái cam vậy đấy. Sometimes patient will present with swelling of the lymph nodes under your armpit or below or above the collarbone. Và có khi thì những cái hạch bạch huyết ở dưới nách hoặc ở chỗ cái xương đòn nó cũng sưng lên. This is some picture where patient present on the left hand top corner, a retracted nipple. This is redness on the breast, and this is the skin changes we call dimpling on the skin or pierre d'orange. And this one present very late on the right lower corner, the tumor that's almost replacing the whole of the left breast. Ở những tấm hình này chúng ta thấy tấm hình đầu tiên bên góc cùng của bên trái đó thì chúng ta thấy rõ là cái đầu vú đó nó bị thụt vào trong, và bên tay phải thì cái phần ngực nó bị đỏ lên. Và tấm hình thứ ba ở dưới thì cái da của ngực cái vú nó bị sần lên giống như cái da của một cái cam vậy đó. Còn tấm hình cuối cùng là lúc này là cái khối u nó phát triển quá lớn rồi. So if we suspect any lump in the breast, the patient undergo a mammogram, and the picture of the mammogram will appear like the one on the right hand top corner. Thì tấm hình ở đây chúng ta thấy là chúng ta có thể sử dụng thiết bị để mà kiểm tra. And what we will see here is a suspicious white, irregularly looking lump in the breast. Khi chúng ta dùng thiết bị kiểm tra ở ngực chúng ta thấy là cái hình đầu tiên mà phía bên tay phải là có một cái đốm màu trắng. Thì cái đốm màu trắng đó có thể nghi ngờ đây là một cái tế bào dẫn đến cái việc ung thư vú. Sometimes this is coupled with an ultrasound, and the picture will show hypoechoic irregular tumor in the breast tissue. Có khi chúng ta cũng có thể là siêu âm, và siêu âm này nó sẽ hiện lên những cái hình ảnh mà những hình bất thường ở trên phim, để là nói đó là những cái tế bào có thể dẫn đến ung thư. Any suspicious lump will then need to be biopsy, and the fine needle biopsy is then carried out, whereby a needle is inserted into the lump, and then the tissue is aspirated to look under the microscope. Đối với những cái tế bào những cái hình ảnh hoặc những tế bào mình nghi ngờ là bị ung thư đó, thì chúng ta phải tiến hành sinh thiết. Chúng ta sẽ dùng một cái kim đâm vào cái khối u đó, và sau đó chúng ta sẽ hút nó lên để lấy cái sinh thiết ra, để lấy cái khối u đó để mà chúng ta kiểm tra. Once the diagnosis of the breast cancer is determined, similarly to lung, we also do what we call staging investigation, and then the treatment will be appropriately done. There are multi-modality of treatment for breast cancer. Essentially, it can be surgery, radiation therapy, chemotherapy, hormone therapy, or targeted therapy. Thì cũng giống như là cái ung thư phổi, khi mà chúng ta đã xác định là bệnh nhân có bị ung thư vú, thì chúng ta sẽ dựa vào những cái giai đoạn phát triển của ung thư đó mà để chọn ra những cái liệu pháp điều trị thích hợp nhất.
thì có một số liệu pháp thì chúng ta có thể là chọn là giải phẫu nè, phẫu thuật, chúng ta có thể dùng liệu pháp xạ trị hoặc là hóa trị, hoặc là sử dụng các phương pháp hormone, và thứ hai và cái cuối cùng đó là sử dụng cái phương pháp liệu pháp xạ trị chính đích. I don't do surgery, but I deal with radiation therapy, chemotherapy, hormone therapy, and targeted therapy. And nowadays, there is a newer form of treatment in radiation called as the intraoperative radiotherapy. As we may know, radiotherapy, usually those days given to the breast, is over a period of time, sometimes over a period of 4-5 weeks, and some centers even do 6 weeks of treatments. But nowadays, in an early stage breast cancer, here in Pantai Hospital, Kuala Lumpur, we do a treatment called intraoperative radiotherapy. In the next 10 minutes, I'd like to show you what is this treatment called intraoperative radiotherapy using a device called intrabeam. Thì thông thường khi trước đây chúng ta chữa trị đó, chúng ta sẽ dùng những cái liệu pháp như là giải phẫu hoặc là những pháp xạ trị, hóa trị, hoặc là hormone, hoặc là những cái liệu pháp chống đích. Thì bây giờ có thêm một cái phương pháp mới mà chúng ta gọi là phương pháp xạ trị trong phẫu thuật, và cái liệu pháp này cũng làm nhanh hơn, và chúng tôi sẽ cho các bạn thấy trong tấm slide kế tiếp. I will show you some slides. At the end, there is a video. I hope I can play and show it to you so you can understand better what is intraoperative radiotherapy. Và tôi hy vọng là sau khi cái bài giới thiệu này thì tôi sẽ cho các bạn xem một số video clip để các bạn thấy được cái sự điều trị của cái liệu pháp xạ trị trong phẫu thuật là gì, thì các bạn có thể hiểu rõ hơn. Intraoperative radiotherapy uses a device or a device what we call as intrabeam, whereby radiation is actually given through this source, whereby hitting on the X-ray tube, radiation is given out. So, thì chúng ta sử dụng cái hệ thống gọi là hệ thống intrabeam. Thì các bạn thấy trên hình đó, nó sẽ có một cái đầu, và cái đầu đó nó sẽ tạo ra những cái tia xạ. This is the applicator on your right hand side, which can then attach to the source probe. The applicators are mainly 4 types. You have the flat, needle, surface, and spherical. For breast cancer, we use the spherical applicator. Như các bạn thấy trên hình thì bên phía tay phải chúng ta là thấy có 4 cái đầu, thì 4 cái đầu này nó sẽ được kết nối vào cái phần nguồn để mà vào phóng xạ. Đối với cái bệnh mà ung thư vú đó, thì thông thường chúng ta sẽ sử dụng cái thiết bị đầu tròn là cái spherical. This spherical applicator is planted onto the source, and the radiation is given out in a circumferential manner all around where the spherical applicator is attached to a source. Đối với thiết bị điều trị đầu tròn này đó, thì khi chúng ta sẽ đưa vào cái chỗ mà chúng ta cần điều trị, và các bạn có thấy là cái tần số của nó phát ra cái liều điều trị của nó. The radiation is then emitted at the surface of the spherical applicator. This is a slide to show that this treatment is applicable in a very early stage breast cancer. Usually, we prefer the lump to be smaller than 3.5 cm. Đối với liệu pháp này thông thường thì chúng ta sẽ sử dụng đối với những cái mô tế bào mà nó nhỏ hơn 3 cm. So this treatment called intraoperative radiotherapy has gone through what we call as clinical trial to compare the old treatment and the new treatment called CİNH. Và chúng tôi đã tiến hành thử nghiệm và chia thành 2 cái phương pháp điều trị khác nhau, một cái gọi là target group A và cái EBRT group B. And like I said, the old treatment has 4 to 6 weeks course. Now this new treatment called CİNH only do radiotherapy only once. Thì chúng ta thấy là cái liệu pháp mà bên tay phải chúng ta, liệu pháp B đó, thông thường cái liều điều trị của nó, cái thời gian điều trị là từ 4 đến 6 tuần. Trong khi là chúng ta sử dụng cái liệu pháp target group A đó,
thì chúng ta sẽ làm một lần thôi. And the radiation is given during the operation. And what this result shows, the intraoperative radiotherapy gives equally good results compared to 4 to 6 weeks of radiotherapy. So one radiotherapy given during the operation gives equal good result. In other words, patient who needs to undergo for early breast cancer, when they undergo treatment, they need not spend 4 to 6 weeks here, say in Kuala Lumpur. They only need to spend maybe a week during the whole treatment, from operation to getting the radiation treatment and going home. Nếu khi so sánh những cái liệu pháp điều trị cũ và điều trị mới đó, thì nếu chúng ta những cái liệu pháp điều trị cũ thông thường nó sẽ kéo dài từ 4 đến 6 tuần mới có kết quả. Còn cái liệu pháp mới mà chúng ta gọi là xạ trị trong phẫu thuật đó, thì nó sẽ chúng ta chỉ cần làm một lần thôi, và nó sẽ khoảng trong 1 tuần. I will share with you the next 5 minutes a video called Targeted Intraoperative Radiotherapy. Và tôi sẽ cho các bạn thấy một cái video còn kéo dài khoảng 5 phút để mà các bạn có thể hiểu rõ hơn về cái xạ trị, cái liệu pháp xạ trị trong phẫu thuật. Following a mammogram showing a suspicious breast lump, and if the suitable patient undergo biopsy confirmed to have breast cancer, this is intraoperative radiotherapy is done. Sau khi mà bệnh nhân này được cái scan này kia rồi, sau đó được sinh thiết và đã xác định là đã bị có tế bào ung thư, thì chúng ta sẽ tiến hành cái liệu pháp điều trị. This operation is to remove the tumor in the lump. Thì trong cái tissue ra để mà cái cắt bỏ cái khối u. Preparation for the intraoperative radiotherapy. Sau đó chuẩn bị để đưa cái thiết bị điều trị để mà tiến hành xạ trị trong phẫu thuật. Once the appropriate applicator size is selected, sau đó họ sẽ chọn một cái đầu và những kích cỡ thích hợp. It will be attached to the source và gắn vào cái đầu nguồn. The intrabeam machine is then draped. Và sau đó đưa vào cái máy hệ thống intrabeam. So that everything is under sterile condition. Sau đó họ sẽ lấy đồ bọc lại để mà không có phóng xạ ra ngoài. The surgeon prepares the tumor bed. The applicator is inserted into the tumor bed. Và cái đầu điều trị vào cái ổ ung thư. When the radiation is ready, everybody leaves the room and the radiation is mọi người sẽ thả ra ngoài để mình usually over 20 to 25 minutes. Thông thường nó sẽ mất khoảng 5 phút. Electron beams hit on the gold target. Cái luồng electron tiệt chùm tia ở trong sẽ trúng vào cái gọi là cái điểm vàng. Radiation is emitted in the perfect spherical radiation pattern. Sau đó thì cái tia xạ sẽ được đưa vào. And the X-ray is given the depth of 1 cm to 2 cm. Once it's finished, cái X-ray remove the pulse string and the intrabeam is removed from the tumor bed.
The wound is then closed. Sau đó mình khâu lại. That's intraoperative therapy. Again, I thank you for your kind attention. Cảm ơn các bạn đã theo dõi lắng nghe. Wow, thank you doctor. Cái phần vừa rồi thì bác sĩ cũng có chia sẻ một vài cái video clip quay cận cảnh cái việc mà chúng ta xử lý đặc biệt những cái ca ung thư vú thì nhìn cũng rất là đáng sợ, và đây là một số câu hỏi mà các anh chị cũng đã gửi về. Nên được mạng phép được chọn lọc để hỏi một vài câu quan trọng, và những câu còn lại sẽ được chia sẻ trên những cái phần comment cũng như cái phần tương tác sau cái sự kiện hôm nay. There's one question people always ask, and men also very worried. They say whether men can get breast cancer or not. Out of 100 women, there's one man who gets breast cancer, so it's only 1%. Vậy thì tức là chỉ có 1% của đàn ông vẫn có thể bị nhiễm, bị ung thư vú. 1% có nguy cơ bị nhiễm, bị bệnh, có nghĩa là một người trong số 100 người phụ nữ. Nên các anh chị, các anh, đặc biệt các anh vẫn phải để ý và quan tâm, chúng ta vẫn có cái nguy cơ bị ung thư vú. Okay, there's a question, doctor. Let's say if they already have breast cancer and whether they can have baby after that or not. No, it depends if the hormone receptor is positive. Now, 70% of women may have what we call as a hormone receptor positive. If they are hormone receptor positive, we wouldn't advise them to conceive, because when a woman conceives, the female hormone becomes elevated in their body. That sometimes can accentuate or actually increase the risk of a relapse. We have seen that happening in some women, so it's not advisable. Theo lời của bác sĩ có những cái chia sẻ thì đó còn tùy thuộc vào cái cơ chế của hormone của mọi người sau cái thời gian mà chúng ta xử lý ung thư vú, và nếu như cái cơ chế đó trên 70% thì chúng ta khuyến khích là chúng ta sẽ không nên có con bị vẫn có những cái nguy cơ. Let's see, back to the breast cancer. There's a lady asking us when is it breaking longer the baby feeding, it can prevent breast cancer or not? The study shows apparently if somebody who breastfeed, when you have a baby, when you breastfeed, you reduce the risk of getting breast cancer. But those are studies. I have also seen people, but like I say, it's multifactorial. They may have breastfed their children before, but they also may get breast cancer actually. Thế là chia sẻ của bác sĩ vừa rồi thì những chị em mà có cái giai đoạn cho con mình bú thì cái nguy cơ của ung thư vú có thể sẽ giảm. Tuy nhiên không phải là một cái yếu tố tiên quyết trong việc chúng ta bị ung thư vú hay không, bởi vì bị ung thư và bị ung thư vú thì nó còn ảnh hưởng rất nhiều yếu tố. Bác sĩ cũng đã có chia sẻ về gen của mỗi người, về cái môi trường chúng ta tiếp xúc, đôi khi thậm chí về những cái phẩm chúng ta ăn, và đặc biệt yếu tố về gen rất là quan trọng trong cái chia sẻ vừa rồi. Doctor, I think there's a lot of ladies who want to know it, to know how to do a simple test by themselves for the breast cancers at home. Because once a year they can go to see doctors, but sometimes at home they don't have to do that and have to do the med check. That's right. This is called breast self-examination. It is best done after you have had your period. And say like during showering, you actually have soap, that's easier. Use the palm of your right hand to examine your left breast, and the left palm to examine the right breast. And what you need to do is feel around the breast like in a clockwise manner for any lumps or bumps. And if you know your body, if you have felt them before, they don't have any lumps and bumps, they are fine.
But if you find any new lumps, then you should actually try to see a doctor and get it checked up. If you do have family history of breast cancer, it is advisable that you start screening from the age of 40 onwards. For example, you may have a mammogram done, and if the mammogram is normal, you may have to repeat the mammogram 3 years later. But you can do a breast self-examination every month after you have had your period. Cách mà để những chị em phụ nữ chúng ta tự kiểm tra có nguy cơ bị ung thư vú hay không tại nhà, đó là cứ sau mỗi một cái kỳ kinh nguyệt của chúng ta, mỗi tháng chúng ta sẽ dùng cái bàn tay của mình khi mà mình tắm, và dùng cái tay phải cho một chút xíu xà bông vô khi mình tắm, và mình sẽ kiểm tra vào cái ngực bên trái của mình, và ngược lại bàn tay phải sẽ xoa vào cái ngực bên phải của mình và xoa theo chiều kim đồng hồ, và có thể nhấn mạnh một chút xíu để chúng ta có cái cảm giác xem trong ngực của mình có những cái bất cứ một cái khối u nào hay không, bởi vì khối u thì có thể là lành tính hoặc là ác tính. Tuy nhiên mình phải kiểm tra xem có bất cứ chỗ nào nó hơi, mình nói vui, nó hơi lồi hơi lõm gì đó, nó có khối u ở trong, cảm nhận được, và nếu như có thì hãy nên đến bác sĩ để làm những cái bài test, những cái xét nghiệm. Và đặc biệt những chị em nào có cái tiền sử trong gia đình, người thân bị ung thư vú thì nên đi kiểm tra và xét nghiệm ung thư vú khi ở độ tuổi khoảng 40, và cứ lặp đi lặp lại sau mỗi 3 năm một lần để chúng ta kiểm tra. Riêng cái cách chúng ta tự kiểm tra ở nhà đó thì cứ hàng tháng các chị có thể tự kiểm tra để chúng ta nhận diện được những cái nguy cơ nguy hiểm của bản thân mình. Thank you, doctor, for the good one. Whether men should do that as well or only ladies? The chances of men getting breast cancer is very small, but you should also know a bit of your own body. I think if you shower, you do feel any lump or bump, which is not supposed to be there, you've not felt it before, then I think you should get it investigated. Bác sĩ có chia sẻ là mặc dù cái tỷ lệ với người nam mắc ung thư vú thì rất là thấp, chỉ có 1% thôi. Tuy nhiên nếu chúng ta còn có những cái cơ hội chúng ta tắm thì bạn có thể tự mình kiểm tra xem có bất cứ khối u nào trên ngực của đường không hay không, để chúng ta có thể đề phòng trước. Okay. Okay, there's a question. There's a patient, a breast cancer patient. She knows it's a bit too late, and she asking whether in which stage she have a chance to recover. Usually, if somebody has breast cancer and then you've undergone treatment like an operation, you may have undergone chemotherapy or radiation therapy. Now, we usually say 5 years is the good time that if you don't have a relapse, then you have a very high chance of being cured. 5 years is an arbitrary period because the world over takes 5 years, and then we compare, let's say at 5 years, if you don't have a relapse, then the chances of being cured is actually very high. Bác sĩ vừa có cái chia sẻ thế là với hiện giờ với những bệnh nhân về ung thư vú thì chúng ta phải điều trị bằng cách là phát trị hoặc là xạ trị, và sau khi điều trị thì khoảng đâu đó trong khoảng thời gian 5 năm chúng ta phải cân nhắc xem coi có bị lặp lại, có bị tái phát lại hay không, thì cái khả năng mà chúng ta cũng là cao nhất, nghĩa là trong khoảng thời gian cái khoảng 5 năm đó chúng ta phải lưu tâm để chúng ta thật sự kiểm tra thường xuyên để xem cái cơ hội để các bạn ung thư nó có quay trở lại của chúng ta hay không. Final advice, anything you want to say to the people can viewing the live stream today? Well, I don't see many Vietnamese patients here in Malaysia, although we still see them on and off. I also have recently seen a Vietnamese lady in her 30s, very early, who has breast cancer. I think generally in Southeast Asia, a lot of us are quite shy, and when we have a lump, we seldom go and see a doctor. Now, usually these breast cancer lumps are painless. So when it is painless, this is when you need to be more careful. It's the painful ones which you don't have to be worried, but the painless one which you have to worry. Don't be shy. If you feel any of these lumps and you're not sure what it is, see a doctor, get it sorted out. Don't be afraid, because none of us are perfect. So if you have a lump, sort it out early, because the earlier your stage of being diagnosed with cancer,
the better your chance of surviving any cancer for that matter. So generally, Asians in breast cancer, they're quite shy to see a doctor because it's a taboo. They don't want to know, don't want to find out. Sometimes they don't want to find out, and sometimes they're too fearful to find out. So go and find out, talk to your doctor, cooperate with your doctor, get it. Cảm ơn bác sĩ đã có những cái chia sẻ vừa rồi. Bác sĩ cũng có một cái lời gửi gắm đến tất cả các bạn đang theo dõi chương trình ngày hôm nay. Đó là cái tỷ lệ mà những người bệnh nhân về ung thư phổi và ung thư vú ở đặc biệt ở châu Á và Đông Á cũng khá là cao. Đặc biệt với ung thư vú thì đôi khi chúng ta không có nhận biết những cái dấu hiệu đau đớn và những cái khối u của chúng ta. Nó cũng là một cái lý do mà các anh chị em nên thường xuyên đi thăm khám và đừng mắc cỡ, đừng ngại ngần. Hãy đến gặp những bác sĩ thân quen của chúng ta, hãy đến đăng ký những xét nghiệm và xét nghiệm thường xuyên định kỳ, cũng như là cái cách chúng ta tương tác, cách tự thăm khám bản thân mình như tôi đã chia sẻ.